Xin chào toàn thể các bạn đã đến với kênh Kiến thức chuyên sâu. Như chúng ta đã biết, thì vào ngày hôm qua, Nga đã tuyên bố rằng các lực lượng của họ đã giành hoàn toàn quyền kiểm soát Soledar ở miền đông Ukraine. Có thể nói rằng đây là một trong những thành công lớn nhất của quân đội Nga sau nhiều tháng phun trâu nhả ngọc trên chiến trường. Nhưng phía Kiev lại cho rằng quân đội của bọn họ vẫn chưa bị đánh bại, bọn họ vẫn đang chiến đấu trong thị trấn này. Chưa rõ là ai đúng ai sai, bởi vì chúng ta không có mặt trên chiến trường. Tất cả những thông tin mà chúng ta có được đều tới từ truyền thông, mà đa phần là truyền thông của phương Tây. Các bạn biết đó, bọn họ có xu hướng thân Ukraine hơn là thân Nga. Bởi vậy, sẽ thật khó để bọn họ có thể viết được một bài báo nói rằng những người Nga đang chiến thắng ở Soledar. Tuy rằng bọn họ không có khả năng viết như vậy, nhưng chúng ta vẫn có thể dựa trên những nguồn thông tin mà bọn họ viết để có thể phân tích được cuộc chiến này ai đang giành những lợi thế trên chiến trường. Ngay sau khi những người Nga tuyên bố giành hoàn toàn quyền kiểm soát Soledar, thì một trong những kênh truyền hình lớn nhất của Mỹ là CNN cũng đã đưa ra một bản tin dường như đang gián tiếp xác nhận lời tuyên bố của những người Nga hoàn toàn là sự thật. Bản tin này nói rằng lực lượng vũ trang của Ukraine đang tổ chức những đợt rút lui chiến thuật khỏi Soledar. Phóng viên của bản tin đã cho biết rằng bọn họ đã chứng kiến lực lượng Ukraine chuyển quân vào chiều thứ Sáu trong một nơi dường như là một cuộc rút lui có tổ chức khỏi thành phố. Nó nằm cách Soledar khoảng 2,5 dặm. Được rồi, đây chính là phong cách của truyền thông mà. Nếu thắng thì hô vang ngập trời, nếu thua thì là rút lui có chiến thuật. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky và truyền thông phương Tây sau khi mất Soledar khỏi tay những người Nga thì đã liên tục hạ thấp tầm quan trọng của thị trấn này. Bọn họ nói rằng Moscow đã hy sinh hàng loạt các binh lính và lính đánh thuê của mình trong một cuộc chiến đầy vô nghĩa vì một vùng đất hoang bị xới tung bởi bom. Tất nhiên rồi, bọn họ luôn nói về sự vô nghĩa của vùng đất này cũng như sự hy sinh của những người Nga. Vậy xin hỏi rằng sự hy sinh của những binh lính Ukraine tại mảnh đất này thì gấp mấy lần đây? Nếu Soledar không quan trọng, tại sao bọn họ còn tử thủ trong nhiều tuần, thậm chí là nhiều tháng này bằng những lực lượng tinh nhuệ nhất của mình? Cả hai bên thừa hiểu rằng việc chiếm thị trấn này sẽ có thể cắt đứt các tuyến đường tiếp tế của Ukraine tới thành phố Bakhmut. Chiếm được Soledar thì Moscow sẽ có thể chiếm được Bakhmut một cách dễ dàng. Vậy nên xin đừng nói rằng nó không quan trọng, bởi vì giờ đây các cuộc chiến xung quanh Bakhmut và Soledar đã trở thành một cái mà hai bên gọi là cỗ máy xay thịt. Một cuộc chiến tranh tiêu hao tàn bạo, cướp đi sinh mạng của hàng nghìn các binh sĩ của cả hai bên. Đúng vậy, trong cuộc chiến tiêu hao này, người chiến thắng thì mới có lợi ích, còn kẻ thua cuộc sẽ mất cả chì lẫn chài là điều chắc chắn thôi. Hãy nhớ rằng cả Bakhmut và Soledar đều thuộc vùng Donetsk mà những người Nga đã tuyên bố sáp nhập vào tháng 9. Mặc dù tại thời điểm đó Nga mới chỉ chiếm được một phần của khu vực Donetsk. Giờ đây, nếu chiếm được cả Bakhmut và Soledar, có thể nói rằng Điện Kremlin sẽ hoàn toàn sáp nhập Donetsk 100% về lãnh thổ của bọn họ. Từ những phân tích như vậy, chúng ta có thể thấy rõ ràng tầm quan trọng của Soledar, nó khác hẳn như những lời truyền thông phương Tây luôn nói. Người phát ngôn của Hội đồng An ninh Quốc gia Hoa Kỳ là John Kirby đã nói với các phóng viên tại Nhà Trắng rằng ngay cả khi Bakhmut và Soledar đều rơi vào tay những người Nga thì nó cũng sẽ không có tác dụng chiến lược đối với cuộc chiến. Nó sẽ không thể khiến cho những người Ukraine đầu hàng và làm chậm bọn họ lại. Nếu những lời này tới từ truyền thông của phương Tây thì chúng ta cũng có thể cho rằng đây chẳng khác nào như những lời tuyên truyền đầy vô nghĩa. Nhưng nếu nó được nói từ những người thuộc Hội đồng An ninh Quốc gia của Mỹ thì chúng ta cần phải thấy được ẩn sau những lời tuyên truyền của bọn họ. Rõ ràng là bọn họ chẳng quan tâm tới việc Bakhmut hay Soledar, thậm chí là Donetsk hay vùng Donbass có bị những người Nga chiếm đóng hay không. Cái quan trọng với bọn họ là những người Ukraine không được phép từ bỏ. Hãy tiếp tục đứng lên, cầm súng mà kháng chiến để chống lại những người Nga đi. Cố gắng làm mọi cách để làm suy yếu bọn họ, tiêu hao bọn họ cho đến những công dân Ukraine cuối cùng. Với những người Mỹ thì việc mất đất của Ukraine không quan trọng. Với bọn họ, chiến thắng là làm suy yếu được nước Nga, càng lâu càng tốt. Vì vậy, tất cả chúng ta đều thấy được NATO hiện tại đang viện trợ ồ ạt cho Ukraine. Giờ đây không còn là các trang thiết bị vũ khí có từ thời Tống nữa, mà là những tổ hợp vũ khí quân sự hiện đại hơn rất nhiều. Rõ ràng là nó chỉ cho chúng ta thấy một dấu hiệu, đó là Kiev đang có hiện tượng thở gấp, thở oxy. Đơn giản thôi, nếu quân đội của Ukraine đang giành chiến thắng trên chiến trường, thì NATO việc gì phải bơm vũ khí vội và khẩn cấp đến như vậy. Ngay cả trên tờ Thời báo New York của Mỹ cũng đã có một bài viết với tiêu đề như sau: phương Tây định điều xe tăng tới Ukraine, bọn họ đang vi phạm một điều cấm kỵ mà trước đây bọn họ chưa bao giờ dám nghĩ tới. Việc vận chuyển những vũ khí hiện đại cho Ukraine, phải chăng NATO đang sợ Nga? Tờ báo này nhấn mạnh rằng giới lãnh đạo của phương Tây lo ngại rằng Ukraine còn rất ít thời gian để chuẩn bị cho một cuộc tấn công mới vào mùa xuân của những người Nga. Bọn họ đang vô cùng vội vàng vận chuyển các thiết bị quân sự hiện đại cho Kiev, thứ mà trước đây bọn họ đã từ chối cung cấp vì sợ khiêu khích Moscow. Tuy nhiên, có vẻ gần đây tình hình trên chiến trường của Ukraine không được khả quan lắm. Bọn họ đã liên tục phá vỡ các rào cản. Lần đầu tiên là bắt đầu với việc Hoa Kỳ đã đồng ý vào cuối tháng 12 để gửi các hệ thống tên lửa phòng không Patriot tới Ukraine. Trong khi những người Đức thì cũng đã đưa ra một lời hứa tương tự vào tuần trước. Ngay lập tức, cũng chỉ vài ngày sau đó, thì Đức, Pháp và Mỹ đã lần đầu tiên quyết định cung cấp thêm cho Ukraine các phương tiện chiến đấu bọc thép. Được biết rằng
Ukraine đã yêu cầu những trang thiết bị xe tăng hiện đại kể từ khi bắt đầu cuộc xung đột với những người Nga. Nhưng những lời cầu xin của Kiev cho đến nay mới bắt đầu được hiện thực. Có vẻ như là cuộc chiến đã bước sang một giai đoạn mới, một giai đoạn mà nếu phương Tây không cung cấp các trang thiết bị hiện đại hơn, Kiev sẽ hoàn toàn thất thế và Ukraine sẽ nhanh chóng bị những người Nga xóa sổ. Chưa bao giờ một liên minh phương Tây lại cùng đồng lòng gửi những trang thiết bị hiện đại nhất tới Ukraine như vào lúc này. Chỉ cách đây vài ngày trước thì ngay cả chính phủ của Anh và Ba Lan công khai kêu gọi liên minh phương Tây thay đổi lập trường của mình mà cung cấp thêm vũ khí cho Ukraine. Những người Anh báo hiệu rằng họ sẵn sàng đồng ý gửi một số xe tăng hạng nhỏ tới Ukraine, trong khi chính phủ của Ba Lan thì cho biết họ sẵn sàng gửi một số xe tăng hiện đại Leopard 2 do những người Đức sản xuất tới quốc gia này, mặc dù phía Berlin còn chưa cho phép. Hành động này từ phía Ba Lan có vẻ như muốn tạo ra áp lực cho Thủ tướng Đức Olaf Scholz, khiến quốc gia này sẽ bắt buộc phải mở kho vũ khí của mình và cung cấp các xe tăng Đức cho Ukraine. Không hiểu vì một lý do nào đó mà Kiev luôn chỉ đích danh là cần xe tăng Leopard 2 của Đức. Các chuyên gia tin rằng nếu được cung cấp nhiều xe tăng Leopard 2 thì Ukraine sẽ có cơ hội tốt để buộc quân đội Nga phải rút lui khỏi chiến trường. Việc những người Ba Lan đồng ý cung cấp cho Ukraine xe tăng Leopard 2 do những người Đức sản xuất chẳng khác nào như đang thách thức quốc gia này. Thậm chí vào ngày hôm qua, Tổng thống của Ukraine Volodymyr Zelensky cũng đã công khai trả lời phỏng vấn trên kênh truyền thông của Ba Lan như sau: "Chúng tôi hoan nghênh việc Ba Lan cung cấp các xe tăng Leopard 2 cho Ukraine. Một ai đó luôn cần phải nhìn vào đây để làm gương." Vâng, những lời phỏng vấn đầy sự mỉa mai này chắc chắn rồi, đó là nhằm vào những người Đức. Tính đến thời điểm hiện tại thì Đức vẫn luôn từ chối cung cấp các xe tăng Leopard 2 cho Ukraine. Cho đến tận bây giờ thì Thủ tướng Olaf Scholz vẫn chưa đưa ra quyết định chính thức về vấn đề này. Nhưng các đối tác Liên minh Đảng Xanh và Đảng Dân Chủ Tự Do của ông thì lại ủng hộ việc gửi xe tăng cho Ukraine. Bộ trưởng Kinh tế và Năng lượng kiêm Phó Thủ tướng của Đức là Robert Habeck dường như đang cố tình gia tăng thêm áp lực cho Thủ tướng Olaf Scholz. Ông đã có một tuyên bố trên truyền thông vào ngày hôm qua như sau: "Có sự khác biệt giữa việc đưa ra quyết định cho bản thân và ngăn cản người khác đưa ra quyết định." Lời tuyên bố này được đưa ra ngay sau khi Ba Lan đã đồng ý cung cấp các xe tăng Leopard 2 do những người Đức sản xuất cho phía Ukraine. Lời tuyên bố này của Habeck có hàm ý là Đức sẽ không ngăn cản Ba Lan hỗ trợ các xe tăng Leopard 2 cho phía Kiev. Nhưng nếu bảo những người Đức trực tiếp hỗ trợ xe tăng thì còn phải suy nghĩ đã. Có vẻ như là cho đến tận lúc này, những người Đức vẫn loay hoay giữa mớ bòng bong. Một là nghe theo Liên minh NATO, ủng hộ Kiev vô điều kiện. Nhưng một mặt thì họ lại cũng không muốn mất lòng những người Nga. Họ cũng đang muốn để một con đường rút cho mình trong tương lai. Trong khi đó, thì chính quyền của Ukraine liên tục nhấn mạnh rằng các phương tiện bọc thép mà NATO hỗ trợ sẽ đóng vai trò then chốt trong cuộc chiến khốc liệt để giành các thành phố và thị trấn ở khu vực phía đông giáp với cả Nga. Chỉ huy quân sự hàng đầu của Ukraine, tướng Valery Zaluzny cho biết Kiev cần 300 xe tăng và khoảng 600 xe chiến đấu bọc thép để có thể xoay chuyển được tình thế. Rõ ràng là cảm giác cấp bách gửi vũ khí mạnh phản ánh tình trạng bế tắc căng thẳng ở chiến trường miền đông Ukraine, nơi mà những người Nga đã cố gắng rất nhiều trong nhiều tháng qua để có thể chiếm trọn thành phố Bakhmut và các khu vực lân cận khác. Một câu hỏi lúc này được đặt ra với tôi rằng chẳng lẽ xe tăng Leopard 2 của Đức cũng như Challenger 2 của Anh lại thần thánh đến vậy sao? Nó có thể thay đổi tình hình cuộc chiến tại Ukraine? Để trả lời cho vấn đề này thì chúng ta đến với tạp chí quân sự của Hoa Kỳ, nơi mà cũng vừa có một bài viết. Bọn họ cho rằng dường như phương Tây đang thần thánh hóa hai chiếc xe tăng này. Thực tế là chúng khó có thể chiến đấu ở Donbass. Tờ báo này phân tích như sau: các chuyến vận chuyển vũ khí của phương Tây đến Ukraine tiếp tục được tăng lên, với hàng chục tỷ đô la tiền thiết bị đã được chuyển giao vào giữa năm, và ngày càng có nhiều dấu hiệu cho thấy quân đội Ukraine sẽ lần đầu tiên nhận được những xe tăng hạng nặng tới từ phương Tây. Rõ ràng, việc chuyển giao Leopard 2 do Đức chế tạo và Challenger 2 của Anh đang thể hiện một sự leo thang đáng kể trong tình hình xung đột Ukraine. Điều này chỉ chứng minh một thực tế rằng các đơn vị thiết giáp của Ukraine đang dần cạn kiệt do tổn thất trong chiến đấu, và các kho hàng của NATO thì đang trống rỗng do Ukraine đã nhận được hàng trăm xe tăng do Liên Xô sản xuất từ trước. Giờ chỉ còn Ba Lan, Anh và Tây Ban Nha là còn các kho dự trữ xe tăng Leopard 2 hoặc Challenger 2. Điều quan trọng là Ba Lan gần đây đã ký một hợp đồng mua các phương tiện mạnh hơn, đó là 250 chiếc xe tăng M1 Abrams của Mỹ và hàng trăm chiếc K2 hàng đầu của Hàn Quốc. Tây Ban Nha thì đang dư vài chục chiếc Leopard 2 trong kho. Trong khi đó thì Vương quốc Anh được dự đoán rằng bọn họ sẽ cho nghỉ hưu rất nhiều chiếc xe tăng Challenger 2 trong tương lai gần. Sau khi nhận được một nguồn tài trợ đáng kể để quốc gia này nâng cấp số xe tăng của mình lên tiêu chuẩn Challenger 3. Vì vậy, sẽ có khá nhiều chiếc Challenger 2 được đưa vào kho và có thể vận chuyển tới Kiev. Cả hai loại xe tăng Leopard 2 và Challenger 2 đều nặng khoảng 65 tới 70 tấn, nặng hơn đáng kể so với những phương tiện hiện tại mà Ukraine đang sử dụng, và chúng cũng cần sử dụng nhiều nhiên liệu cũng như chi phí bảo dưỡng cao hơn. Do khối lượng lớn nên chúng ít thích hợp để chiến đấu trên những con đường hẹp hoặc trong những khu vực đô thị và không có bộ nạp tự động. Những chiếc xe tăng này sẽ yêu cầu kíp lái nhiều hơn 33% so với xe tăng do Liên Xô thiết kế. Chưa kể loại đạn mà hai chiếc xe tăng này sử dụng là loại đạn 120mm, nó hoàn toàn không tương thích với các loại đạn mà Ukraine đang sử dụng và chế tạo. Điều này có nghĩa là một mặt Ukraine phải xin viện trợ xe tăng, mặt khác họ còn phải xin viện trợ thêm cả đạn dược. Cần phải biết rằng đây là một cuộc chiến tiêu hao.
Mọi thứ vũ khí mà Ukraine đang sử dụng đều đến từ viện trợ. Họ không thể sản xuất được bất kỳ một thứ vũ khí quân sự nào vào lúc này, do những người Nga đã phá hủy các cơ sở hạ tầng quan trọng cũng như chiếm giữ các tổ hợp công nghiệp quân sự mà Ukraine có. Bạn hiểu điều này có nghĩa là gì không? Có nghĩa là Ukraine còn có thể tồn tại, còn có thể chống lại những người Nga khi và chỉ khi NATO cũng như phương Tây còn viện trợ cho bọn họ. Có lẽ vì điều này mà các thành viên của NATO đã liên tục tránh cung cấp cho Ukraine các phương tiện bọc thép hiện đại. Họ lo sợ rằng trước khả năng tấn công của quân đội Nga thì những chiếc xe tăng này sẽ thương vong nặng nề và làm hoen ố hình ảnh của bọn họ trên thị trường xuất khẩu vũ khí. Xem kìa, đừng thần thánh hóa hai chiếc xe tăng này đến vậy. Chúng sẽ chẳng thay đổi được gì mấy trên chiến trường đâu. Ví dụ như thành tích của Leopard 2 vốn đã bị hoen ố nặng nề do các hành động của Thổ Nhĩ Kỳ chống lại phiến quân người Kurd và nhà nước Hồi giáo. Quân đội của Thổ Nhĩ Kỳ được trang bị những chiếc xe tăng Leopard 2 hiện đại và tối tân nhất, nhưng bọn họ lại bị tổn thất nặng nề trước một kẻ thù được trang bị những thứ vũ khí tương đối kém, thậm chí có từ thời Liên Xô cũ. Đây chính là thành tích của chiếc xe tăng huyền thoại Leopard 2, được mô tả qua những trải nghiệm đầy đau đớn của tướng lĩnh Thổ Nhĩ Kỳ. Thậm chí chiếc xe tăng M1 Abraham của những người Mỹ được ca ngợi như một chiếc xe tăng thần thánh, hiện đại bậc nhất trên thế giới. Nó cũng chẳng gây ấn tượng mạnh trong cuộc chiến của Iraq để chống lại các nhà nước Hồi giáo hoặc cuộc chiến của Ả Rập Saudi để chống lại Yemen. Do đó có thể kết luận rằng vẫn có khả năng cao là những chiếc xe tăng do phương Tây cung cấp sẽ không được vận chuyển sớm tới tiền tuyến ở Donbass, ít nhất là trong tương lai gần, để ngăn chặn cho việc chúng sẽ bị phá hủy ngay lập tức hoặc bị bắt giữ để nghiên cứu. Từ những dữ liệu mà chúng ta thấy được từ đầu video đến giờ, có thể tổng hợp mấy vấn đề như sau. Thứ nhất là tình hình chiến sự giữa Nga và Ukraine không hề có lợi thế cho bên Kiev, hay không muốn nói rằng quân đội của quốc gia này đang ở trạng thái khó thở. Vì vậy mới có chuyện mà chỉ trong vài tuần qua, NATO đã liên tục phải kêu gọi cùng nhau đoàn kết hỗ trợ thêm trang thiết bị vũ khí mới cho Ukraine. Vấn đề thứ hai là việc Ukraine liên tục kêu gọi những người Đức hỗ trợ xe tăng Leopard 2. Nó giống như là một hành động NATO muốn gây áp lực lên quốc gia này. Có thể nói rõ ràng là Mỹ đang ép Đức phải chọn phe. Kể từ khi Nga tấn công Ukraine bây giờ, mặc dù những người Đức đã hỗ trợ rất nhiều cho Ukraine, nhưng tình thế đang cho thấy rằng Đức đang chân đạp hai thuyền. Một mặt thì họ hỗ trợ những trang thiết bị vừa đủ cho Ukraine, mặt khác họ là một trong số ít những quốc gia kêu gọi đàm phán hòa bình nhiều nhất ở NATO. Còn tất cả các bạn có cảm nghĩ như thế nào về vấn đề này? Hãy bình luận ở phần bên dưới nhé. Còn bây giờ thì tạm biệt, cùng hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.